Ok, ta tiếp tục thiết kế theo phần mềm Inventor, chọn standard mm, sketch, chọn macro brand, cycle là 24, cycle là 20, chọn bài Invention 116, đây là 60, chọn cách là 60. Ok, function tiếp tí mirror đại đồng chim line contraction, chọn mirror line hành đồng chim. Ok, finish adjust mirror semantic 8. Ok, fillet là 3, apply không, fillet là 3, apply không, sketch cycle là 10. Ok, finish adjust cả trường. Ok, chọn dạng liệu inventions 8, phần 7,
Ok, xin kết thúc video tại đây ạ.